chào các mọi người nha. Chào mọi người trở lại với kênh của mình là An Lang Thang. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn món ăn sáng cực kỳ đơn giản nha. Nguyên liệu rất đơn giản, có bánh mì nè, bơ thực vật với đường thôi. Rồi làm cũng dễ đó mọi người ơi. Giờ mình làm thử luôn ha. Rồi múc bơ ra, ba lát bánh mì thì chắc như đây là đủ rồi. Đó, miếng đó bơ được ha mọi người ha. Đó, giờ mình bỏ vô cái bơ đó như là nướng hoặc làm rồi bị sống á, xay quay khoảng 15-20 giây là được, cho nên bơ nó chảy ra ha mọi người ha. Rồi đây nè mọi người, đó mình quay xong nó ra nửa nạc nửa mỡ vậy là được ha mọi người ha. Đó. Lỏng bỏng này nè, đó rồi thêm đường vô. Cái này mình dùng đường cát hay là đường nâu cũng được nha mọi người, khoảng 4 muỗng đi ha. Rồi trộn đều lên. Rồi, bây giờ bắt đầu mình nướng cái này là nướng áp chảo nha mọi người ha. Miếng mì lên, cái miếng bơ lên, đây là bơ đường. Trở lại nha, cái mặt lại. Mình pha cái phần bơ mặt sau luôn. Tha ít thôi, nhiều quá chắc ngán lắm. Nướng cho nó vàng đều hai mặt là được ha mọi người ha. Chết rồi, bị khét hết miếng rồi mọi người ơi. lên luôn. Đó, bên đây đẹp mà bên kia hơi bị cháy rồi. Không sao làm miếng khác. Miếng này làm phải cho ngon cũng được, miếng kia nãy suy sẩy quá, lo quay cái bị cháy bên hơi xấu rồi. Đẹp phải mới được. Mọi người canh trở liên tục đó, nó mới không bị khét, nào nó đẹp hơn nhiều luôn. Đó không? Đây, miếng thứ ba hoàn thành nha mọi người ha. Rồi, thưởng thức thử nha mọi người ha. Cái miếng này nãy lo quay tới quay lui mình cháy hết bên này nè mọi người. Rồi thử nó luôn đi. Đó. Giòn không? Đó không? Thử nha. Mới xém mà không sao đâu. Đó mọi người, còn ngọt béo. Cái này mọi người làm ăn sáng á, ok lắm, nhanh gọn, đầy đủ cái dinh dưỡng. Thôi kết thúc video đây ha mọi người ha. Chúc mọi người có bữa sáng ngon miệng. Subscribe đi cho tâm hồn thoải mái, nhấn like đi cho thoải mái tâm hồn.